Sau khi nhập ngũ năm 1962, ông cùng đoàn huấn luyện phi công được cử đi đào tạo tại trường không quân Liên Xô. Khi về nước, ông công tác tại đoàn không quân Sao Đỏ. Đến năm 1965, ông được chọn vào lái MiG-21. 25 tuổi, ông lái MiG-21 bắn hạ 9 máy bay của Mỹ, được tặng 9 huy hiệu Hồ Chí Minh. Ông trở thành phi công Việt Nam bắn rơi nhiều máy bay nhất. Ông cũng được đối thủ suy tôn là phi công đáng gờm hàng đầu Việt Nam. Khi tham gia chiến đấu, ông còn cải thiện chiến thuật và được đồng đội đặt cho biệt danh là chim cắt số 2. Trong tổng số 9 chiếc máy bay ông bắn, trong đó có 6 chiếc ông bắn hạ khi bay ở vị trí số 2. Từ đó, chiến thuật do ông sáng tạo được đưa vào nội dung huấn luyện thực tiễn, giúp không quân ta nâng cao hiệu suất chiến đấu trong một thời gian dài, khiến cho phi công Mỹ cũng phải khâm phục. Không ai khác, ông chính là Trung tướng Quân đội Nhân dân Việt Nam, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, nguyên chánh tổng thanh tra quân đội, tư lệnh quân chủng không quân, phi công Nguyễn Văn Cốc.